Chào các bạn nhá, chào các bạn đến với kênh của mình. Các bạn ơi, hôm nay mình phải làm nồi nước, đun nồi nước tắm cho cháu. Cháu như mình phải đi bệnh viện dã chiến này. Bây giờ hôm nay là ngày nó về. Mình phải đun nồi nước tắm cho cháu, gồm có gừng này, đấy, gừng đun cho nó ấm này, nóng ấm người này, ngải cứu này, hương nhu này và lá xả này. Đấy, tí nữa mình nướng với quả bò kết vào nữa. Đấy. Bây giờ mình sẽ đun nhá các bạn nhá. Đấy. Bây giờ mình sẽ đun ra. Bây giờ mình sẽ đun lên để về chiều nay cháu nội nhà mình ra đi ăn, đun cho cháu tắm cả. Chút nữa nó có bếp than thì mình nướng cái đứa cỏ. Các bạn đang theo dõi mình đang đun nồi nước tắm cho cháu nhá. Ở ngoài vườn cũng cắt được rồi đấy, chiều mai đang cắt. Không ấy Hoàng, kiểu đó đến mình làm nó rét. Bây giờ nổ đây cái con. Hôm qua tao định mang tao trồng ở chỗ hương nhưng mà nổ đây chả trồng nữa. Mà tao gieo thưa lắm nhá, chắc lúc mình này là cỏ thì lại kéo chân lên là tao xới hết cái lên. Bây giờ nó lại mọc. Có cây cắt chát rồi lụi rồi nó mới mọc. Không phải có phun đâu. Mai mùng 1 rồi. Âm dương. Đấy các bạn nhá, các bạn đang theo dõi cùng mình nhá, đang đun nước tắm cho cháu đây. Chục lá thôi. Cắt từ đâu đã làm hết đi chứ. Nó lại một mầm này. Cái này nó khác từ cái lá lốt đâu mà. Nếu nó bỏ hàng rồi. Nó sang tháng làm. Phải làm rồi thì tiếp vào. Chiều hôm đun nào đấy xin một ít rượu uống. Đang đồng sang ấy đang đầy đờm. Thì ho nó vẫn uống ấy mà uống gừng mà. Cả nó mua chỉ 10 lít.
Đấy các bạn nhé, đấy, đang đun này. Đấy các bạn xem. Đun này, nước tắm cho cháu. Chiều về cho hai mẹ con tắm. Chiều nay cắt. Chiều nay không có rau gì ăn mà. Chiều nay con dâu về chiều đãi bữa cá khô. Các bạn nha, đang đun nước tắm. Các bạn đang theo dõi cùng mình nha. Đây mình đang đun nước củi ở lán này. Đây, lán. Cái đầu nhà họ chưa làm nhà. Chẳng kiểm tra chuột. Xong về của đầu luôn nhé. Xong này đã. Hả? Như các bạn ạ, bây giờ vẫn đang đun nồi nước này phải hơi lâu lâu một tí tại vì nhiều, nồi to để cho hai mẹ con tắm đi bệnh viện dã chiến các bạn ạ. Các bạn đang theo dõi cùng mình đun nồi nước tắm cho cháu nhá. Đấy các bạn xem. Đấy. Còn chưa còn lâu mới sôi các bạn. Nó nấu lắm. Các loại lá này các bạn ạ. Đấy bắt đầu nó sủi sủi rồi nhá. Bây giờ mình xin kết thúc video tại đây. Chào tạm biệt các bạn. Bye bye. Hẹn các bạn video tiếp theo nha.